đám sẽ bước sang một chặng đường mới vào ngày. Không quá nhiều lời hoa mỹ, nhưng chính sự ngắn gọn ấy lại khiến người ta cảm nhận được sự chắc chắn. Khoảnh khắc đầu tiên là sự im lặng, những bình luận ngập ngừng xuất hiện. Thật không? Mình đang đọc đúng chứ? Rồi sau đó là cơn sóng cảm xúc, fan lâu năm chia sẻ lại những hình ảnh cũ, những buổi phỏng vấn, những lần hợp tác, những ánh mắt từng được phân tích suốt bao năm. Có người viết mình không tin nổi là mình đã theo dõi họ từ lúc chỉ là đồng nghiệp. Có người khác nói không phải vì họ cưới nhau mà mình khóc, mà vì mình đã lớn cùng họ. Những giọt nước mắt ấy không hoàn toàn vì tin vui, mà vì hành trình. Thực ra, bất ngờ không nằm ở việc công bố, mà nằm ở cách công bố. Không có tin đồn kéo dài, không úp mở gây tò mò, không chiêu trò truyền thông, chỉ là một lời xác nhận đúng thời điểm. Sự thẳng thắn ấy khiến người hâm mộ cảm thấy được tôn trọng, giống như họ không bị kéo vào một trò chơi suy đoán, mà được mời chứng kiến một bước ngoặt thật sự. Ngay sau thông báo, mạng xã hội tràn ngập những đoạn clip cũ, một ánh mắt trong buổi phỏng vấn, một lần cùng cười trong hậu trường, một bước đi song song trong sự kiện. Những chi tiết từng được xem như trùng hợp giờ bỗng trở nên có ý nghĩa hơn. Nhưng điều xúc động nhất không phải là chứng minh họ đã yêu từ khi nào, mà là nhận ra rằng có những mối quan hệ được xây dựng rất chậm, không vội vàng, không ồn ào, chỉ là hai người cùng đi qua nhiều mùa. Fan trẻ có thể vui mừng như cổ tích thành hiện thực, nhưng fan trưởng thành lại xúc động theo cách khác. Họ hiểu rằng công bố ngày cưới không chỉ là thông báo hạnh phúc, đó là lời khẳng định về sự lựa chọn. Giữa một thế giới đầy ánh đèn và áp lực, việc quyết định bước vào hôn nhân đòi hỏi rất nhiều can đảm. Họ không còn nhìn chuyện này bằng lăng kính thần tượng, mà nhìn như hai con người thật đang chọn một hành trình chung. Khi ngày cụ thể được công bố, nó trở thành một mốc. Fan bắt đầu đếm ngược, không phải để hóng drama, mà để chờ một khoảnh khắc chính thức. Có người nói, chúng ta từng chờ tập cuối của một bộ phim, giờ lại chờ ngày cưới của họ. Sự chờ đợi lần này không hồi hộp vì kịch bản, mà vì niềm tin. Trong một đoạn video ngắn sau đó, cả hai cùng xuất hiện, không quá nghiêm túc, không quá cảm động, chỉ là lời cảm ơn người hâm mộ đã đồng hành suốt thời gian qua. Ánh mắt họ khi nói lời cảm ơn không hướng hoàn toàn vào máy quay, có những khoảnh khắc họ nhìn nhau rất ngắn, như một sự xác nhận chúng ta đã đi đến đây rồi. Đó là khoảnh khắc khiến nhiều người rơi nước mắt, không phải vì lãng mạn quá mức, mà vì cảm giác trọn vẹn. Ngày cưới có thể chưa diễn ra, nhưng khoảnh khắc công bố đã đủ để trở thành một kỷ niệm. Không phải ai cũng tin vào những câu chuyện dài lâu trong giới giải trí, nhưng khi một thông báo giản dị có thể khiến hàng nghìn người mỉm cười cùng lúc, điều đó tự nó đã có ý nghĩa. Fan khóc không phải vì mất đi điều gì, mà vì thấy một hành trình đã đi đến một chương mới. Và có lẽ, điều đẹp nhất không phải là ngày cưới sắp tới, mà là việc nhiều năm sau, khi nhìn lại thông báo ấy, người ta vẫn nhớ mình đã từng xúc động đến thế, vì đã từng tin, đã từng chờ, và cuối cùng được chứng kiến một cái kết ngọt ngào. Ngày cưới ấy, bầu trời như cũng hiểu lòng người mà trong xanh hơn thường lệ. Ánh nắng buổi sáng không quá gay gắt, chỉ vừa đủ dịu dàng để phủ lên khung cảnh một lớp ánh sáng ấm áp. Không gian được trang trí bằng hoa trắng và những dải lụa mềm mại, mọi chi tiết đều mang tinh thần tinh khôi, đúng với hình ảnh mà công chúng vẫn luôn dành cho Đàm Tùng Vận, nhẹ nhàng, thanh thuần, và Hứa Khải điềm đạm, ấm áp. Khoảnh khắc cô dâu bước ra, khi cánh cửa mở ra, cả khán phòng gần như nín thở. Đàm Tùng Vận xuất hiện trong chiếc váy cưới trắng giản dị nhưng tinh tế, không quá cầu kỳ mà vẫn đủ khiến mọi ánh nhìn phải dừng lại. Nụ cười của cô không phải là nụ cười sân khấu quen thuộc, mà là nụ cười của một người phụ nữ đang thực sự hạnh phúc. Hứa Khải đứng ở phía cuối lễ đường, ánh mắt anh không hề rời khỏi cô dâu dù chỉ một giây. Người ta nói ánh mắt không biết nói dối, và hôm ấy, ánh mắt của anh chứa đựng tất cả, sự tự hào, sự xúc động, và cả một chút nghẹn ngào khó giấu. Khi Đàm Tùng Vận tiến gần hơn, anh khẽ hít sâu, như để giữ cho mình bình tĩnh giữa những cảm xúc đang dâng trào. Khoảnh khắc hai người nắm tay nhau trước sự chứng kiến của gia đình và bạn bè, cả khán phòng vỡ òa trong tiếng vỗ tay. Lời thề nguyện giản dị nhưng sâu sắc, họ không chọn những lời hoa mỹ. Đàm Tùng Vận nói bằng giọng run run, cảm ơn anh vì đã luôn ở đó, ngay cả khi em còn chưa đủ dũng cảm để tin vào hạnh phúc. Hứa Khải đáp lại bằng một câu ngắn gọn nhưng đầy sức nặng, anh không hứa sẽ cho em một thế giới hoàn hảo, nhưng anh hứa sẽ luôn ở cạnh em trong mọi thế giới của chúng ta. Câu nói ấy khiến không ít người rơi nước mắt, bởi fan hiểu rằng phía sau ánh hào quang là biết bao áp lực, hiểu lầm và thử thách mà họ đã phải vượt qua để có thể đứng cạnh nhau hôm nay. Không khí bên ngoài lễ đường, bên ngoài, hàng trăm người hâm mộ tụ tập từ rất sớm. Có người cầm banner, có người chỉ lặng lẽ đứng từ xa, chỉ để được nhìn thấy khoảnh khắc thần tượng bước vào một chương mới của cuộc đời. Khi hình ảnh đầu tiên từ lễ cưới được chia sẻ, mạng xã hội gần như bùng nổ. Các diễn đàn tràn ngập lời chúc mừng, những bài viết dài kể lại hành trình của hai người từ lúc đóng chung phim đến khi công khai tình cảm, rồi đi đến hôn nhân. Có fan vừa cười vừa khóc, có người viết chúng ta đã chờ ngày này rất lâu, và cuối cùng, họ đã chọn nhau. Phản ứng của fan khi tham dự lễ cưới, những fan may mắn nhận được thiệp mời chính thức gần như không thể tin vào mắt mình. Khi bước vào lễ đường, họ cảm nhận rõ đây không phải một buổi lễ xa hoa phô trương, mà là một không gian ấm cúng, tràn ngập yêu thương.
Có fan kể rằng khi nhìn thấy Đàm Tùng Vận cúi đầu cảm ơn từng người tham dự, họ mới hiểu vì sao mình yêu quý cô đến vậy. Sự chân thành ấy chưa từng thay đổi, dù cô đã đi qua bao nhiêu năm tháng trong ngành giải trí. Khi cặp đôi trao nhẫn cho nhau, nhiều fan không kìm được nước mắt. Đó không chỉ là khoảnh khắc của hai người mà còn là khoảnh khắc khép lại một hành trình dài mà fan đã âm thầm đồng hành. Những giọt nước mắt hạnh phúc, không khí trong lễ cưới không chỉ có tiếng cười, có những giọt nước mắt lặng lẽ rơi, bạn bè thân thiết ôm lấy họ, gia đình hai bên ánh lên niềm tự hào. Đàm Tùng Vận khi tung hoa cưới đã khẽ nói đùa, hy vọng mọi người đều tìm được hạnh phúc của riêng mình. Câu nói ấy không chỉ dành cho bạn bè có mặt mà còn như gửi đến hàng triệu người hâm mộ đang theo dõi từ xa. Khi màn đêm buông xuống, buổi tối, ánh đèn vàng ấm áp bao phủ không gian tiệc cưới, âm nhạc vang lên, không quá ồn ào, chỉ vừa đủ để mọi người cùng hòa vào niềm vui. Hứa Khải nắm tay vợ mình bước ra giữa sân khấu, cả hai cùng cúi đầu cảm ơn. Khoảnh khắc ấy, người ta không còn thấy hai diễn viên nổi tiếng mà chỉ thấy một đôi vợ chồng trẻ đang bắt đầu hành trình mới. Và có lẽ điều khiến fan xúc động nhất không phải là sự lộng lẫy của buổi lễ mà là cách họ nhìn nhau, vẫn là ánh mắt ấy, giống như những ngày đầu, nhưng nay đã vững vàng và đầy tin tưởng hơn. Ngày cưới ấy không chỉ là cái kết đẹp cho một câu chuyện tình được công khai mà còn là minh chứng rằng giữa thế giới giải trí đầy biến động vẫn có những mối quan hệ được xây dựng bằng sự chân thành và kiên định. Fan có thể đã từng lo lắng, từng hoài nghi, từng chờ đợi trong im lặng, nhưng đến cuối cùng, điều còn lại chỉ là niềm vui thuần khiết khi thấy người mình yêu quý thực sự hạnh phúc. Và khi những ánh đèn cuối cùng tắt đi, khi khách mời dần ra về, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn nắm tay nhau bước chậm rãi về phía tương lai, một tương lai không còn là tin đồn hay suy đoán, mà là hiện thực được chính họ lựa chọn. Ngày hôm ấy, không chỉ hai người kết hôn, mà cả một thế hệ fan cũng khép lại thanh xuân của mình bằng một nụ cười rất đẹp. Sau lễ cưới chính thức khép lại, câu chuyện về Đàm Tùng Vận và Hứa Khải dường như vẫn chưa dừng lại trong trái tim những người ở lại, bởi có những khoảnh khắc không kết thúc khi buổi tiệc tàn, mà chỉ thực sự bắt đầu khi mọi thứ trở về với sự bình lặng. Sau nghi thức là những khoảnh khắc rất đời, khi khách mời dần ra về, ánh đèn sân khấu được hạ thấp, chỉ còn lại những ánh đèn vàng dịu nhẹ. Đàm Tùng Vận tháo đôi giày cao gót sau nhiều giờ đứng liên tục, khẽ thở phào. Hứa Khải nhìn thấy liền cúi xuống giúp cô xoa nhẹ cổ chân. Không còn máy quay, không còn tiếng reo hò, chỉ là một cử chỉ tự nhiên và đầy quan tâm. Chính những khoảnh khắc nhỏ bé ấy lại khiến nhiều người xúc động hơn cả những lời thề nguyện trước đó, bởi hôn nhân không chỉ là nghi thức, mà là sự chăm sóc âm thầm mỗi ngày. Có người trong ekip kể lại rằng khi chỉ còn hai người ngồi lại giữa lễ đường gần như trống, Đàm Tùng Vận đã khẽ nói, vậy là thật rồi. Hứa Khải mỉm cười, siết nhẹ tay cô, thật trước đây, fan có thể tranh luận, có thể đẩy thuyền, đầy nhiệt huyết, thì ở thời điểm này, cảm xúc đã khác, nó lắng hơn, sâu hơn. Nhiều người viết rằng chúng ta từng yêu họ bằng sự cuồng nhiệt, giờ đây, chúng ta chúc phúc cho họ bằng sự bình thản. Đó là dấu hiệu của sự trưởng thành, không còn chiếm hữu, không còn ảo tưởng, chỉ đơn thuần mong người mình yêu quý được hạnh phúc. Những ngày đầu sau đám cưới, họ không tổ chức tuần trăng mật rầm rộ, thay vào đó là vài ngày nghỉ yên tĩnh, tránh xa truyền thông. Có tin nói họ chọn một nơi không quá nổi tiếng, chỉ để được đi dạo cùng nhau mà không bị chú ý. Có lẽ sau bao năm đứng trước ống kính, điều họ cần nhất lúc này không phải là sự hào nhoáng, mà là sự riêng tư. Hứa Khải từng nói trong một cuộc phỏng vấn trước đó rằng anh luôn mong có một cuộc sống bình thường nhất có thể, và Đàm Tùng Vận cũng từng chia sẻ rằng điều khiến cô hạnh phúc nhất là được ăn cơm cùng người mình yêu trong một buổi tối yên ả. Có lẽ hôn nhân của họ cũng bắt đầu từ những điều giản dị như thế. Ý nghĩa của ngày cưới trong lòng khán giả với công chúng, đám cưới ấy không chỉ là tin tức giải trí, nó giống như một dấu mốc của niềm tin giữa showbiz đầy biến động, nơi mọi mối quan hệ đều có thể bị nghi ngờ. Câu chuyện của họ mang lại cảm giác an tâm rằng vẫn có những tình cảm được nuôi dưỡng chậm rãi, bền bỉ và chân thành. Fan không chỉ nhìn thấy váy cưới đẹp hay khung cảnh lộng lẫy, họ nhìn thấy cách hai người nhìn nhau. Ánh mắt ấy không phải ánh mắt của hai ngôi sao trước ống kính, mà là ánh mắt của hai con người đã quyết định đồng hành cả đời. Khi giấc mơ fandom trở thành hiện thực đối với nhiều fan lâu năm, ngày cưới ấy giống như một giấc mơ từng được viết trong vô số bài fanfic, từng được tưởng tượng qua hàng trăm bức ảnh chỉnh sửa. Nhưng khác với những tưởng tượng bay bổng, thực tế lại giản dị và ấm áp hơn rất nhiều. Có fan nói chúng ta từng mơ họ sẽ cưới nhau, nhưng khi điều đó thật sự xảy ra, mình lại chỉ mong họ bình yên. Đó là sự chuyển hóa đẹp đẽ của tình cảm từ mơ mộng sang thấu hiểu. Một tương lai không cần ồn ào. Sau đám cưới, chắc chắn họ vẫn sẽ tiếp tục sự nghiệp riêng, vẫn sẽ có những bộ phim mới, những vai diễn khác nhau. Nhưng từ nay, họ có thêm một vai trò mới, người bạn đời của nhau. Công chúng có thể sẽ dần quen với việc gọi họ là vợ chồng, và những câu chuyện sau này có thể không còn quá ồn ào như ngày công bố cưới. Nhưng có lẽ chính sự yên bình đó mới là điều đáng quý nhất. Ngày cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không chỉ khép lại một chương tình yêu kéo dài trong sự chờ đợi của người hâm mộ, nó còn mở ra một hành trình khác, hành trình sống thật với lựa chọn của mình.
fan có thể sẽ dần bận rộn với cuộc sống riêng, những diễn đàn rồi cũng sẽ ít sôi nổi hơn, nhưng mỗi khi nhìn lại bức ảnh cưới ấy, nhiều người vẫn sẽ mỉm cười, vì họ biết rằng mình đã từng chứng kiến một câu chuyện đẹp không phải vì nó hoàn hảo như cổ tích, mà vì nó chân thành như đời thực, và có lẽ, điều xúc động nhất không phải là khoảnh khắc họ nói, đồng ý, mà là cách họ tiếp tục nắm tay nhau bước đi sau khi mọi tiếng vỗ tay đã lắng xuống. Đó mới là phần dài nhất của câu chuyện, phần mà chỉ thời gian mới có thể viết tiếp.